thuê mặt bằng, thuê được 2 năm thì chủ nhà lấy không cho thuê nữa. Chủ nhà cũ tiếp tục bán, mình thì bất ngờ. Mình không ngờ cái sự việc xảy ra, nhưng mà mình vẫn tự tin và vẫn tiếp tục kinh doanh ngành nghề ăn uống của mình. Món đặc sản ở đây là miến xào cua. Theo thời giá, nó giống như cái giá vàng vậy đó. Hôm nay 1 triệu, ngày mai 1,2 triệu. Ví dụ mấy ngày sau 1,5 triệu cũng có, tùy theo. Tại vì cua lột này rất là hiếm. Mỗi ngày đều có cua lột, mà quan trọng có ít hay nhiều thôi. Đó. Món chả giò cua biển là nem cua biển á. Nem cua biển á, cua lột chiên giòn hoặc cua lột sốt me. Đó, một món cua lột mà cua sữa mà có thể bao nhiêu người rất thích. Mình có một cái cách suy nghĩ là trăm người bán vạn người mua, cho nên mình cũng không có lo sợ gì hết. Tại vì khách hàng thân yêu của mình ủng hộ, trong nước ủng hộ rất là nhiều, nhất là người Việt của mình. Sau đó là người Việt của mình cũng có bạn bè ngoài nước là đã chia sẻ, gần xa đã biết đến và ủng hộ, tin tưởng quán miến cua Thúy 94 và ủng hộ rất nhiều. Cho nên mình rất là có động lực để tiếp tục đồng hành với chị Thúy cùng cái nghề kinh doanh ăn uống ngày hôm nay. Xin chào tất cả khách hàng thân yêu và bạn bè trong nước và ngoài nước. Đây là quán miến cua Thúy 94 của chị Thúy và chị Mai. Địa chỉ là 84 Đinh Tiên Hoàng, phường Đa Cao, quận 1. Mình mở cửa từ 9 giờ sáng và đóng cửa 9 giờ tối. Mình bán miến cua, cái kinh doanh ngành nghề này được 32 năm. Năm 92 và đến nay là năm 2024 rồi. Hồi xưa năm 92 mình bán ở tại địa chỉ 94 Đinh Tiên Hoàng, gần ngã tư Điện Biên Phủ. Đó là mình. Món đặc sản ở đây là miến xào cua, món chả giò cua biển là nem cua biển đó, nem cua biển đó. Nem cua biển ăn với bún nè, rau sống và nước mắm kèm. Rồi sau đó là có thể là cua lột chiên giòn hoặc cua lột sốt me. Đó, một món cua lột mà cua sữa mà có thể bao nhiêu người rất thích. Vì cái độ cua của nó là có nhiều canxi. Cái giá của mình ở giá trung bình. Và có thể là mọi người ai cũng ăn được. Ví dụ cái miếng xào mình á, một phần á, một dĩa thì nó là 240.000. Một phần có thể là nếu người ăn trung bình á, thì có thể 2 người ăn. Chả giò thì 201.000 phần được 5 cuốn. 5 cuốn. Ăn với lại bún rau nước mắm em. Chả giò thì 201.000 phần được 5 cuốn. 5 cuốn. Ăn với lại bún rau nước mắm em. Thời bà nội của chị Thúy và chị Mai đến bây giờ. Và chị Thúy và chị Mai cũng đã từng bán cua ở chợ Bến Thành. Là nguồn gốc cua, cho nên là cái nguồn gốc nhập á, từ cua Cà Mau. Cho nên bây giờ á, khi mà mình bán cua thì mình thấy những cái món ăn Việt Nam nó phong phú nhiều, cho nên lúc đó mình cũng thích nghề ăn uống, cho nên mình ra mình thử kinh doanh ăn uống, lấy chế biến. Trở lại mình chế biến cái mùi vị này nọ, nhưng mà không ngờ thì mình cũng có thành công, là khách hàng rất là thích mà ủng hộ. Do đó mình cũng tiếp tục đồng hành với chị Thúy đi đến nghề kinh doanh đến ngày hôm nay 32 năm. Thuê mặt bằng, sau thuê được 2 năm thì chủ nhà đã lấy không cho thuê nữa. Cho nên quán mình về địa chỉ 84 Đinh Tiên Hoàng để tiếp tục đồng hành kinh doanh cùng với chị Thúy. Chị Thúy, chị Mai cùng đồng hành trong nghề kinh doanh này đến 32 năm. Sau khi mình về đây á, thì chủ nhà
chủ nhà cũ địa chỉ 94 đã mở tiếp tục bán, mình thì bất ngờ. Mình không ngờ cái sự việc xảy ra, nhưng mà mình vẫn tự tin và vẫn tiếp tục kinh doanh ngành nghề ăn uống của mình, là ẩm thực của Việt Nam. Mình có một cái cách suy nghĩ là trăm người bán vạn người mua, cho nên mình cũng không có lo sợ gì hết. Tại vì khách hàng thân yêu của mình ủng hộ, trong nước ủng hộ rất là nhiều, nhất là người Việt của mình. Sau đó là người Việt của mình cũng có bạn bè ngoài nước là đã chia sẻ, gần xa đã biết đến và ủng hộ, tin tưởng quán miếng cua Thúy 94 và ủng hộ rất nhiều. Cho nên mình rất là có động lực để tiếp tục đồng hành với chị Thúy cùng cái nghề kinh doanh ăn uống ngày hôm nay. Nhưng bạn nghe trên hình luôn. Hàng riêu. Đây là miếng xào, mình chỉ xào bằng nước lèo, em thấy không? Chứ không có em xào bằng dầu mỡ chế vô để xào khô. Cho nên nó thấm á, nó thấm mùi vị á, nó thơm. Thịt cua này ở nhà đã gỏi sẵn rồi. Có thịt, có gạch. Một phần rất là nhiều luôn. Một phần rất là Chất nhiều lượng thịt. ha. Đây là cua sống nha. Cua này là cua Cà Mau. Đây, nó là càng đỏ nha. Cua Cà Mau, cua sống hoàn toàn ở đây là nhập nguyên liệu là cua sống không. Đó, tươi ngon của Cà Mau. Một con này khoảng 6 lạng. 6 lạng. Một con 6 lạng, tại cái dây của nó rất là nhẹ, không có cột dây lát như hồi xưa thấm nước mà nó nặng. Cho nên nó nhẹ, nếu mà cột dây dày thì nó nặng gần cả ký 9 lạng rồi. Cho nên tụi em bây giờ nhập là những toàn là dây nhẹ để cho khách hàng nó được có lợi hơn, đúng không? Chứ bây giờ trên thương trường là em thấy nó ra ngoài là dây to đồ không mà. Cái cua này là cua gạch hay là cua thịt? Cái là cua thịt em. Cua thịt nó mới chắc cái càng nó to. Còn cua gạch á, có gạch nhưng mà cái càng nó nhỏ xíu à, không ăn được cái càng. Nó chỉ ăn được gạch thôi. Còn cái này cua thịt kìa, đập cái càng ra nó rất là to. Đó. Nó giống nhưng mà nó lột từ hồi nhỏ, nó mới ra nó lột luôn, nó lột bỏ cái lớp phần cứng của nó. Nhưng mà nếu mà để trong vòng 3 ngày thì nó thành cua cứng rồi. Cái vỏ này nó thành cua cứng rồi, nó không còn gọi là cua lột nữa. Cho nên cua này mình không thể mà ăn cua chết được. Nó chỉ là cua tươi sống hoàn toàn thôi. Hoàn toàn quán 94 Thúy này là bán cua sống không, tươi ngon. Nguyên liệu nhập đều là có nguồn gốc hết. Gạch của cua thôi chứ không phải gạch đỏ, gạch trứng, gạch của cua. Cua này mình có thể là nhất là rang me. Cái sốt me của nó vị vị chua chua ngọt ngọt. Mình có thể ăn chơi ăn không, hoặc ăn với bánh mì. Ăn với bánh mì nó rất là ok. Cua nướng cũng thơm. Mà cua rang muối thì nó mặn ngọt ngọt. Mình ăn cũng rất là ngon nữa. Cho nên mình chế được 3-4 món cua lận. Đây là cua lột nha. Mâm cua lạ em nói là cua lột. Cua lột là cua sữa. Nó lột ra nó sẽ vỏ nó rất mềm, hầu như toàn bộ mình đều ăn được hết. Mình chế biến được là cua lột chiên giòn. Mình chế biến là mình nhúng hết toàn bộ cua này vô bột, mình chiên lên thì nó sẽ giòn. Mình ăn với nước sốt chua ngọt.
Rồi món nữa mình có thể chế biến món thứ hai, đó là cua lột sốt me, cũng chua chua ngọt ngọt. Đúng rồi, mình ăn luôn toàn bộ này. Những cái này là nó đều có chất canxi hết. Theo thời giá, nó giống như cái giá vàng vậy đó. Hôm nay 1 triệu, ngày mai 1,2 triệu. Ví dụ mấy ngày sau 1,5 triệu cũng có, tùy theo. Tại vì cua lột này rất là hiếm. Mỗi ngày đều có cua lột, mà quan trọng có ít hay nhiều thôi. Đó. Đã ăn từ cái nồi mà mới bán bây giờ? Có chứ, rất là nhiều khách. Mà bây giờ từ lúc mà khách mà thí dụ chưa quen biết nhau nè, mới là tình nhân thôi, cũng đến đây ăn. Mà bây giờ người ta có con cái cũng lớn, 10 mấy tuổi, 20 mấy tuổi rồi, cũng bằng lứa tuổi của vợ chồng, thành vợ thành chồng cũng bằng lứa tuổi chị rồi, 40 mấy 50 hết rồi. Con thì 10 mấy tuổi, 20 mấy tuổi rồi đó. Người ta dẫn đi đến ăn, và có nhiều người đã từng ăn ở đây và đã xuất ngoại đi nước ngoài, và sau đó người ta cũng quay về để tìm cái món miếng cua Đinh Tiên Hoàng này để thưởng thức đó.